xin mạn phép đọc lời dẫn chuyện này là những tâm sự của một người con, một người anh và một người thầm yêu, nhưng đúng hơn là nỗi niềm của một người câm. Ông trời đã không cho tôi được bình thường như những sinh linh khác. Tôi chỉ có mẹ là tất cả niềm vui và cuộc sống của tôi. Tôi không nghĩ được tôi sẽ sống như thế nào nếu không có mẹ. Cho đến một ngày, như một định mệnh, tôi đã có một đứa em. Một đứa em gái bé bỏng hồn nhiên của tuổi ấu thơ. Tù xây, thôi bỏ qua bỏ qua. Tù xây. Xây. Chua không? Tù xây. Bỏ tay em ra. Lời cuối cùng của mẹ: hai anh em phải yêu thương đùm bọc lẫn nhau. Mẹ ra đi, tôi như mất đi một nửa cuộc sống. Nhưng niềm an ủi bây giờ lại là đứa em mà đất trời đã ban xuống cho tôi. Dường như tạo hóa muốn chia sẻ những bất hạnh mà số phận của tôi đã được an bài ở kiếp này.
Cứ như thế chúng tôi đã sống, yêu thương nhau bằng những kỷ niệm đẹp nhất khi còn có mẹ. Tôi và em nhớ mẹ, nhưng tôi không nói được, không khóc được, không la lên được. Tôi chỉ biết nhìn những giọt nước mắt của em mà buồn. Năm nay á, học xong rồi mình làm đám cưới nghe. Nhưng anh hai em bị tật nguyền như vậy, em không có nỡ xa ảnh. Em cũng phải lo hạnh phúc cho mình chứ. Với lại có đi đâu xa đâu mà sợ. Đám cưới rồi á, mình sẽ lo cho anh hai chữa bệnh ở bên Tây. Có thể anh hai sẽ khỏi bệnh. Anh hai sẽ khỏi bệnh thiệt hả? Thiệt mà. Anh hai.
Tôi biết, từ nhỏ đến lớn, anh không thích tôi. Nhưng anh có nghĩ tới hạnh phúc của em mình không? Anh thật ích kỷ. Đã sai rồi sao? Tôi ích kỷ rồi sao? Đây có lẽ là lần cuối cùng tôi được chải tóc cho em. Tôi muốn ôm chầm lấy em mà la lên: anh yêu em! Nhưng bây giờ muộn rồi. Muộn thật rồi. Tôi là người câm mà. Đò qua bên sông, sóng vỗ tình tôi. Có nhớ người thương đang đợi chờ, đò qua đón đưa. Đò qua bên sông, mai mối cưới xinh. Em đã quên rồi, quên rồi, có kẻ chờ mong. Tình vẫn không biết anh hai không phải là anh ruột của tôi.